Xin chào các bạn, clip này thì mình sẽ giới thiệu về bộ skill của Zigade. S cộng sẽ xuất hiện sắp tới ở trong bản tiếng Anh ở sự kiện đấu giá vào ngày mùng 2 tháng 2 sắp tới. Zigade nó sẽ có 3 dạng 10%, 50% và 100%. Khi các bạn đấu giá thành công thì các bạn sẽ có luôn được đó là dạng 100%. Zigade đây là một con thuộc dạng hỗ trợ, nó sẽ hỗ trợ cho team của bạn một số cái hiệu ứng đặt lên cho một số hệ này, nó sẽ đặt lên cho địch rất là nhiều hiệu ứng bất lợi này, và nó cũng sẽ là một con có thể phòng thủ được này. Đây nó sẽ sử dụng quà của hệ rồng lửa tiên, quà của nó đây, và những con trùng quà với nó cho đến hiện tại bây giờ đó là có thêm 7 con khác nữa. Duyên của nó dòng cuối với bộ đôi XY thì các bạn sẽ cộng được thêm cho nó 7,5% tỷ lệ giảm thương. Ở clip này thì mình sẽ chỉ giới thiệu về bộ skill của nó từ 4 sao cho đến 11 sao. Còn những cái vấn đề chi tiết hơn thì khi mà nó ra mắt ở bản tiếng Anh thì mình sẽ nói lại về nó sau, bởi vì là dịch bộ skill của nó với cả là review thực sự là cũng là rất là dài rồi, bởi vì nó có đến 3 dạng, do đó mình cũng phải review đến tận 3 con lận. Các bạn ý là dạng Zigade 100% thì nó có tổng chỉ số là 708 này, dạng 50% là 600 và dạng 10% nó là 486. Ứng với cả mỗi dạng nào thì nó sẽ sử dụng cái tổng chỉ số của cái dạng đó. Mình sẽ giới thiệu phần nội tại đầu tiên của Zigade. Bắt đầu trận đấu thì nó sẽ ở trạng thái 100% giống như thế này. Và khi mà nó nhận sát thương chí tử thì nó sẽ không chết, mà nó sẽ tách ra thành dạng nhỏ hơn của nó, đó là 50%. Và nếu trên sân của bạn mà có chỗ trống thì nó sẽ tách ra làm 2 con, còn nếu mà không có chỗ trống nào cả thì nó sẽ chỉ tách ra được 1 con thôi. Đây ví dụ nó sẽ tách ra thực 2 con dạng 50% rồi này. Ở dạng 50% và 10% tương ứng với nó thì nó sẽ sử dụng chỉ số của cái dạng đó. Và bắt đầu từ dạng 50% với dạng 10% trở đi thì nó sẽ không sử dụng được cái hiệu quả của bảo vật mà nó mang theo. Và 50% tách thành 10%, và đây là cái dạng cuối cùng, chết là hết. Mình sẽ giới thiệu dạng 100% trước. Dạng 100% về skill 1 thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với sát thương gây ra đó bằng 100% PA attack, và nó sẽ tăng cho bản thân nó đó là 10% máu gốc và 10% giảm thương trong vòng 2 lượt. Với skill 2 của Zigade dạng 100% thì nó sẽ tấn công lên ngẫu nhiên 2 mục tiêu với sát thương gây ra đó bằng 120% PA attack. Đòn tấn công này của nó thì nó sẽ tự làm nó mất đi đó là 10% máu hiện tại và đặt lên địch đó là 2 cái hiệu ứng. Đầu tiên đó là chói đất và cái thứ hai đó là hiệu ứng Shell của nó. Cả hai hiệu ứng trên của Zigade đều đặt lên địch trong vòng 2 lượt, và hiệu ứng đầu tiên đó chính là chói đất. Hiệu ứng này nó sẽ có tác dụng đó là cứ khi địch hành động xong hoặc là cứ khi kết thúc lượt thì địch sẽ bị choáng trong vòng 1 lượt. Và cái hiệu ứng đặt lên địch đó là 2 lượt thì suy ra địch sẽ bị choáng đến tận 2 lượt lận. Thì các bạn để ý bây giờ con Tyranitar nó đang có hiệu ứng chói đất, sau khi nó hành động xong thì nó sẽ bị choáng. Hiệu ứng thứ hai đó chính là hiệu ứng Shell. Đây là theo kiểu một con ký sinh đặt lên địch này. Tác dụng của nó đó là làm cho địch bị giảm đi 10% song công và 10% tốc độ. Đây là một hiệu ứng đặc biệt, không cộng dồn và cũng không thể bị xóa bỏ. Và khi mà Zigade đặt lên địch một hiệu ứng Shell mới thì nó sẽ thay thế cho con cũ, và đồng thời Zigade nó cũng sẽ được hồi máu dựa theo đó là 10% máu gốc của nó. Tuy nhiên cũng không vượt quá đó là 300% cái PA attack của chính nó. Với skill 3 của Zigade thì nó sẽ tấn công lên ngẫu nhiên 3 địch với sát thương gây ra đó bằng 220% PA attack. Đòn tấn công này của Zigade cũng sẽ tự làm cho nó mất đi đó là 20% máu ở hiện tại để đặt lên cả 3 địch đó. Đó là hiệu ứng Shell của nó, đồng thời nó sẽ kích hoạt đó là toàn bộ những địch nào mà đang có dính hiệu ứng Shell của nó sẽ bị dính hiệu ứng trừng phạt trong vòng 1 lượt. Và đây chính là đòn tuyệt kỹ của Zigade. Một hình ảnh tuyệt kỹ rất là đẹp. Đây là đánh lên ngẫu nhiên 3 địch thôi. Và có chữ Z này, nó sẽ là lên địch hiệu ứng Z. Đó chính là hiệu ứng trừng phạt. Hiệu ứng trừng phạt của Zigade nó sẽ được thể hiện bằng cái chữ Z thế kia. Hiệu ứng trừng phạt đây là một hiệu ứng đặc biệt, không được cộng dồn và cũng không thể bị xóa bỏ. Dưới hiệu ứng này thì địch nào mà đánh lên những Pokemon hệ rồng hoặc gậy đất bên bạn thì coi như chỉ có thể gây sát thương chứ không kèm theo bất kỳ một hiệu ứng nào cả. Một ví dụ như con Mega Rayquaza chẳng hạn. Khi các bạn sử dụng Mega Rayquaza mà đang bị hiệu ứng trừng phạt này mà đánh tấn công lên những con Pokemon hệ rồng và đất, ví dụ như là Zigade, thì là chỉ gây được sát thương thôi, chứ còn thổi bay lên trời hay các hiệu ứng khác đều không có. Thì đó chính là tác dụng của hiệu ứng trừng phạt của Zigade, một hiệu ứng rất là tốt để giúp cho Pokemon hệ rồng và đất bên bạn có thể là
tránh được những cái hiệu ứng bất lợi từ bên địch. Và những Pokemon hệ rồng mà đất bây giờ trong team thì có chính là con Giga này, một này, Diamond Groudon cũng hệ đất này, hoặc là Mega Rayquaza chẳng hạn. Tại của Giga đó là khi bắt đầu vào trận đấu thì nó sẽ ở trạng thái đó 100% và đồng thời máu gốc của nó sẽ được tăng thêm đến 30%. Và những địch nào mà có chỉ số máu gốc mà thấp hơn Giga tấn công vào nó thì sát thương sẽ bị giảm đi, đó là 20%, giúp cho Giga sẽ trở thành một con phòng thủ rất là tốt. Và ngoài ra, khi Giga tấn công lên địch mà địch có chỉ số máu gốc mà kém hơn Giga thì sát thương Giga gây ra sẽ được tăng thêm đến 20%. Địch dưới hiệu ứng Cell của Giga khi tấn công vào nó thì sát thương sẽ bị giảm đi 15%. Và khi mà Giga máu dưới 70% mà bị Pokemon nào bị hiệu ứng Cell của nó tấn công vào thì Giga nó sẽ thu hồi lại con Cell ở trên địch đó để hồi lại máu cho bản thân. Cứ mỗi đồng đội bên bạn thì nó sẽ hồi máu đó là bằng 4% nhân với số lượng đồng đội đang có. Nếu mà hiện tại đang có 5 thì sẽ là 20% này. Tuy nhiên là sẽ không vượt quá đó 300% PA attack của Giga. Thì các bạn để ý máu của Giga đang dưới 70% này. Thì bây giờ những địch nào mà đang có hiệu ứng Cell của nó mà tấn công lên nó thì nó sẽ thu hồi một con Cell đó để hồi lại máu cho bản thân. Thì đó chính là cái tác dụng của hiệu ứng Cell mà Giga đặt lên địch. Giờ là mình sẽ giới thiệu về Giga dạng là 50%. Với Giga dạng 50% này thì skill 1 của nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với sát thương gây ra đó bằng 100% PA attack. Và đòn tấn công này sẽ tăng thêm cho bản thân nó đó là 10% PA attack và 10% giảm thương trong vòng 2 lượt. Với skill 2 của Giga dạng 50% thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với sát thương gây ra đó là bằng 180% PA attack. Và đòn tấn công này của nó sẽ tiêu tốn của nó đi đó là 10% máu gốc để đặt lên địch một hiệu ứng Cell và đồng thời cũng sẽ đặt lên địch một hiệu ứng, đó chính là hiệu ứng mũi tên độc. Thì các bạn để ý địch đang bị hiệu ứng mũi tên độc của Giga dạng 50% này. Hiệu ứng mũi tên độc của Giga dạng 50% này thì nó sẽ được tồn tại trong vòng 3 lượt và nó sẽ được cộng dồn đến 3 lần. Hiệu ứng này nó sẽ có tác dụng theo kiểu mà trước khi địch hành động thì địch sẽ bị mất máu, dựa theo đó bằng 15% máu gốc của Giga dạng 100%. Tuy nhiên lại không vượt quá đó là 20% cái máu hiện tại của con Giga này. Với dạng 50% này thì địch nào mà đang bị hiệu ứng Cell đánh vào dạng 50% thì cái sát thương đánh vào sẽ bị giảm đi đó là 10%, đồng thời địch sẽ bị đặt lên một hiệu ứng đó là hiệu ứng mũi tên độc. Thì các bạn để ý thấy đó là con Tyranitar ở hàng trước nó đã bị đặt lên hiệu ứng mũi tên độc, bây giờ là được cộng 2 rồi này. Được cộng dồn đến 3 lần mà. Hiệu ứng mũi tên độc này của Giga nó sẽ được cộng thêm 30% sát thương nữa nếu mà địch đó là hệ bay. Với skill 3 của Giga dạng 50% này thì nó sẽ tấn công lên ngẫu nhiên 2 địch với sát thương gây ra đó bằng 240% PA attack. Và đồng thời nó cũng sẽ tự mất đi của bản thân đó là 20% máu hiện tại để đặt lên địch, đó là hiệu ứng Cell. Và đồng thời nó cũng sẽ kích hoạt Cell của toàn bộ những địch đang có thành hiệu ứng trừng phạt giống như dạng 100%. Thì đây chính là hình ảnh tuyệt kỹ của Giga dạng 50%. Nó cũng sẽ kích hoạt hiệu ứng trừng phạt giống như tương tự như vậy. Các bạn để ý thấy đó là Giga của mình là nó sử dụng táo, tuy nhiên ở dạng 50% này thì là táo lại không được kích hoạt. Tiếp đến là Giga dạng 10%. Dạng 10% này thì skill 1 của nó sẽ tấn công theo sát thương thực, đó là bằng 150% PA attack của nó và tăng thêm cho bản thân đó là 10% tốc độ và 10% PA attack trong vòng 2 lượt. Do đó ở dạng 10% này sát thương nó gây ra sẽ rất là cao, bởi vì đó là sát thương thực dựa theo PA attack. Còn với skill 2 của Giga dạng 10% này thì nó sẽ tấn công đơn mục tiêu với sát thương gây ra đó bằng 180% PA attack, và đây cũng là sát thương thực, và nó sẽ kêu gọi tất cả những Giga dạng 10% khác lên cùng tấn công lên địch đó. Và đây rồi nó kêu gọi một Giga 10% khác lên đánh tấn công cùng rồi này. Với Giga dạng 10% này thì nó sẽ không có đòn skill 3, mà nó khi đầy nộ thì nó sẽ tăng cho bản thân nó đó là thêm 30% sát thương thực và 30% tỷ lệ hút máu. Với những Pokemon mà đang bị dính hiệu ứng Cell thì khi tấn công vào Giga dạng 10% thì nó sẽ ngay lập tức đánh trả lại bằng skill 1.
Và cứ khi mà Gigade phân tách ra thành một con từ 100% sang 50% hay là giảm từ 50% xuống 10% thì nó sẽ đặt lên ngẫu nhiên hai địch, đó là hiệu ứng sell. Bởi vì là khi phân tách nó sẽ đặt lên ngẫu nhiên hai địch hiệu ứng sell như vừa rồi, thì các bạn sẽ thấy đó là Gigade nó sẽ đánh trả lại địch khi mà địch lại tấn công nó. Tuy nhiên nếu địch mà không có hiệu ứng sell đánh vào Gigade thì Gigade nó cũng sẽ không phản công được. Đồng thời những địch mà đang dưới hiệu ứng sell này mà đánh vào Gigade dạng 10% thì sát thương sẽ bị giảm đi, đó là 5%. Và đây sẽ là một cái màn đánh hội đồng của Gigade dạng 10%. Phải nói là 4 con này đánh theo sát thương thực thì sát thương gây giảm rất là cao. Và cứ khi mà nó ra skill 2 như thế này thì nó sẽ lại kêu gọi toàn bộ đồng đội của bạn dạng 10% lên đánh tấn công địch đó. Và cái lúc mà nó đang đầy nộ như này thì các bạn để ý thấy là nó tăng thêm tỷ lệ hút máu. Do đó thì sát thương gây ra nó cũng rất là cao. Ở đây không có đòn ulti này. Đây là một cái khoảng thời gian là vừa tấn công vừa có thể đầy lại máu nhờ cái hiệu ứng hút máu của nó khi đầy nộ. Thì dạng 10% này là một cái dạng mà kiểu dạng như là tấn công cao nhất của nó, còn phòng thủ thì không có. Còn nếu mà dạng 100% là theo kiểu mà phòng thủ và đặt hiệu ứng bất lợi nhiều. Còn dạng 50% là lúc đó thì nó cũng không còn là tăng nữa trâu nữa rồi, mà nó chỉ chủ yếu là đặt lên hiệu ứng độc lên địch là chính thôi. Và đây, một địch đang bị hiệu ứng sell tấn công lên cả 4 con này. Và ngay lập tức bị đánh trả luôn. Và đánh trả như vậy sẽ kèm hồi máu, do đó Gigade 10% nó sẽ hồi lại máu được. Thì vừa rồi đó là toàn bộ skill của Gigade dạng 10% mà mình đã review cho các bạn. Tại hỗ trợ team đầu tiên, đó là cứ mỗi Pokemon hệ tiên có trong team của bạn thì Gigade sẽ tăng thêm cho team đó là 10% tỷ lệ hồi máu, đồng thời cũng giảm của địch đi, đó là 10% tỷ lệ hồi máu này. Và tối đa số lượng tỷ lệ hồi máu mà Gigade tăng cho team của bạn đó là lên tới 30%. Cứ mỗi Pokemon hệ bóng tối có trong team của bạn thì Gigade nó sẽ trừ đi của địch, đó là 10% máu gốc. Và tối đa Gigade nó sẽ trừ đi của địch, đó là 30% máu gốc. Cứ mỗi Pokemon hệ rồng có trong team của bạn thì Gigade nó sẽ tăng cho Pokemon hệ rồng bên bạn đó là 10% sát thương, và tối đa tăng thêm cho những Pokemon hệ rồng bên bạn đó là 30% sát thương. Cứ mỗi Pokemon hệ đất có trong team của bạn thì Gigade nó sẽ giúp cho những Pokemon hệ đất này giảm đi 10% cái sát thương thực nhận vào, và tối đa đó là giảm đi đến tận 30% sát thương thực. Bản thân Gigade là một con thuộc hệ rồng và đất, do đó thì nó cũng sẽ được tính là một con hệ đất để có thể cộng vào cái số Pokemon đất đó để giảm đi cái sát thương thực và tăng thêm sát thương dành cho những Pokemon hệ rồng. Chính là cái Aura Skill mà Gigade hỗ trợ cho team của bạn. Và cái hiệu ứng này thì của Gigade chỉ có tồn tại mà khi mà nó còn sống ở trên sân. Với Gigade khi 8 sao thì khi mà nó bị phân tách thì sau 2 lượt mà nó vẫn còn sống sót thì nó sẽ hợp lại toàn bộ những cái dạng mà nó đang có ở trên sân để trở thành một cái dạng cao hơn của nó. Ví dụ như bạn đang có dạng 50% ở trên sân thì nó sẽ hợp với cả những dạng khác để trở thành một dạng đó là 100%. Còn nếu các bạn mà đang chỉ có dạng 10% ở trên sân thì nó sẽ hợp lại đó thành dạng 50%. Do đó khi mà lên 8 sao thì coi như nó cũng có thêm một cái sinh mạng mới. Gigade khi lên 8 sao nữa thì ngay đầu trận đấu nó sẽ đặt lên ngẫu nhiên 3 địch, đó là hiệu ứng sell của nó, và đồng thời nó sẽ kích hoạt hiệu ứng trừng phạt của nó ngay lập tức. Với Gigade khi 11 sao thì mình không có để review, do đó thì mình sẽ đọc thông tin của nó khi 11 sao, đó là hiệu ứng trừng phạt của nó sẽ được tăng thêm một lượt, tức nghĩa từ 1 bây giờ thành 2 lượt rồi này. Và ở dạng 100% này thì là đòn tấn công skill 3 của nó sẽ được cộng thêm một mục tiêu từ 3 lên 4. Và khi mà nó kích hoạt hiệu ứng trừng phạt của nó lên mục tiêu thì là nó sẽ gây sát thương lên địch đó, đó là dựa theo 10% máu gốc của Gigade, tuy nhiên lại không vượt quá 300% PA attack của chính nó. Đây là bắt đầu trận đấu của Gigade khi 11 sao này. Địch sẽ bị trừ máu đi, đó chính là hiệu ứng trừng phạt của nó đặt lên ngẫu nhiên 3 địch từ ngay lượt đầu rồi này. Đó là tác dụng của 8 sao và đồng thời kích hoạt nó luôn. Thì địch 3 địch đó đã bị trừ đi máu, dựa theo đó là 10% máu gốc của Gigade. Tiếp đến đó là dạng 50%. Ở dạng 50% này thì skill 3 của nó sẽ được cộng thêm một địch.
Tức nghĩa là từ 2 địch bây giờ lên đánh lên 3 địch, và đồng thời khi hiệu ứng trừng phạt được kích hoạt thì ngay lập tức sẽ có một hiệu ứng mũi tên độc được đặt lên địch đó. Đối với dạng 10% này thì là những cái đòn hiệu ứng đến từ skill 1 của Zigade 10% sẽ được nhân lên gấp đôi. Ví dụ như là skill 1 tăng thêm 10% tốc độ và 10% PA attack thì bây giờ sẽ là 20% và được cộng dồn đến 5 lần. Và những cái sát thương thực hay là những sát thương đến từ nội tại của những địch nào mà đang bị hiệu ứng trừng phạt mà đánh vào Zigade dạng 10% này thì sát thương đó sẽ bị giảm đi đến là 50%. Mình đã giới thiệu xong về Zigade rồi. Nếu bạn hỏi Cell là cái gì thì Cell chính là cái con nhỏ nhỏ này này. Con đó chính là Cell của Zigade. Zigade thực sự là một con hỗ trợ cho team cũng rất là tốt và rất nhiều hiệu ứng bất lợi đánh lên địch. Thì mình nhận xét Zigade lúc bắt đầu mới ra thì 4 sao thì nó vẫn chưa có thể phòng thủ được. Tuy nhiên là để hỗ trợ cho team thì vẫn là ok. Còn nếu mà các bạn muốn nó trâu thì có thể sử dụng nó lên 8 sao. Còn khi nó 11 sao thì nó có thể trâu nhiều lúc mà có thể hơn được cả con Brahmin Gaudon được ở trong rất là nhiều tình huống. Và về sau thì các bạn vẫn có thể sử dụng nó để hỗ trợ cho team tiên đất đá đều được. Bởi vì là bộ skill của nó cũng sẽ giảm đi cái sát thương thực, với cả là tăng thêm hiệu quả hồi máu. Đó là những điều mà team tiên đất đá rất là thích. Thì với thời điểm mà trước khi tiên đất đá ra đời thì là Zigade dạng 4 sao này thì vẫn chưa có thể sử dụng tốt được. Phải đến lúc mà tiên đất đá Mega TNC xuất hiện thì Zigade 4 sao vẫn có thể sử dụng được. Hẹn gặp lại các bạn ở clip khi mà Zigade chuẩn bị ra mắt, thì lúc đó thì mình sẽ giới thiệu rõ hơn về Zigade. Còn đây là mình chỉ giới thiệu skill thôi nhưng mà cũng rất là tốn thời gian luôn rồi.